Hi, hello, xin chào cả nhà của kênh Trọng Nhân Fit. Rồi hôm nay mới nhận cái laptop tình trạng như thế này các bạn. Đây nhé các bạn, đây là laptop Dell Quadro 1434 nha các bạn. Cái máy này là của khách gửi cho mình. Đó, giờ mình sẽ tháo cái main ra. Mình kiểm tra thì phát hiện cái main này đã qua thợ sửa rồi các bạn. Các bạn xem cùng mình nha. Rồi đây nhé các bạn, dấu này có thợ làm nè. Tách tụ luôn nè. Đổi cuộn dây nè. Nhóm vậy luôn nè. Rồi cũng không hàng trả lại như cũ luôn. Mình lật sang mặt bên đây cho các bạn coi nè. Đó các bạn xem nè, cắt mạch luôn nè, cắt mạch luôn nè. Rồi tiếp tục cắt mạch đây nữa nè, rồi tụ tháo và không hàng lại nữa nè. Phía bên đây cũng vậy nè, tháo và không hàng lại nè các bạn, thấy chưa? Không biết khách hàng trước gửi cái nơi trung tâm nào sửa chữa thì mình không biết. Bây giờ mình đã báo khách rồi, là máy này đã qua thợ sửa chữa rồi và khách đồng ý là đã gửi nơi khác rồi, giờ nhà mình cứu giúp giùm. Giờ mình sẽ cố gắng mình xem coi mình sửa cái main này được nha các bạn. Ok, giờ chúng ta bắt đầu, let's go. Bây giờ mình sẽ lấy cái đồng hồ ra đo nhé, sử dụng đồng hồ kim nha. Rồi bắt đầu mình đo nè, của nguồn 19. Ok, chạm các bạn, giờ mình sẽ chập lại hai que nè cho các bạn xem, chỉnh tới ngay số 0 luôn nha. Rồi giờ là chạm nha. Giờ mình đo nè, chạm nè, đo phép nè, không chạm nè, đo tụ nè, chạm nè, rồi đo phép này nè, không chạm nè. Đó, chỗ này không chạm, biết làm gì chứ không biết. Rồi mình lật sang mặt bên đây, giờ mình đo các tụ của anh em gỡ ra nè, không chạm. Còn đo lại mạch nè, chạm nè. Giờ mình đo CU nè, còn sống hay không nè. Rồi chở CU còn cao nha các bạn. Đó, nguồn CU chưa chậm chập gì hết. Bây giờ là hiện tại là bị chậm nguồn. Rồi mình đo tụ ngay chỗ này thứ rồi. Ok, chạm các bạn. Rồi phép. Rồi nguyên nhân đây là bị chậm tụ, mà anh em là tìm không ra. Đối với con mắt thường thì các bạn cũng có thể thấy luôn. Đây, các bạn làm chi không ra, các bạn phá ầm lum chứ. Các bạn thấy con tụ trên không, bị nổ ố vàng hay không các bạn? Nếu mình dòm theo mình, khả năng mình là thợ thì mình dòm mắt thường thôi là biết khả năng con tụ này bị hư rồi nè, tụ này lỗi nè, có thấy không các bạn? Bây giờ mình sẽ bỏ con tụ này ra nha. Bây giờ mình sẽ bóc con tụ này ra. Hai con tụ đã bóc ra nha các bạn. Đó, bây giờ mình sẽ đo con tụ nè, tụ này trên nè. Đây các bạn thấy chưa, tụ này chạm lỗi nè, con tụ dưới nè là con tụ tốt thì mình cũng bỏ luôn, hồn sẽ thay cặp tụ mới. Đó, giờ mình sẽ đo lại mạch cho các bạn xem nè. Vậy là hết chạm nè, thấy chưa? Chỉ vậy thôi mà chi cái mạch mà anh em làm chi dữ vậy. Rồi bây giờ mình sẽ làm lại hoàn chỉnh và mình khắc phục những cái tình trạng nào có thể trước làm, nó còn bỏ lại đây. Giờ mình sẽ khắc phục nha các bạn. Bắt đầu mình thay thế vào. Đây nha các bạn, bây giờ tụ mình đã thay nè, thì mình sẽ làm, mình khắc phục lại những cái tình trạng trước ha. Sau khi mình hàn lại tất cả các con tụ nha các bạn, bây giờ mình khắc phục những cái mạch đứt nè, những cái mạch là tay cắt nè. Bây giờ mình sẽ nối lại nha. Đó, giờ trước tiên mình sẽ cạo qua mạch để mình hàn cho nó dính. Rồi trên đây luôn. Anh em tốn công sức cạo cắt mạch chi vậy ta, không hiểu nổi. Bây giờ mình sẽ tiến hành nối mạch lại nha.
Mình đã thực hiện lại hàng tất cả các tiếp điểm này rồi nha bạn. Đây mình đã hàng rồi nè, nhưng mình chưa vệ sinh nè. Bây giờ mình sẽ tiến hành vệ sinh cho sạch sẽ nha. Giờ mình vệ sinh sạch sẽ rồi, giờ mình sẽ gắn đỡ vào để mình thử nha các bạn. Giờ mình chỉ gắn đỡ thôi cho các bạn xem. Bây giờ mình sẽ gắn cáp màn hình vào. Xong nha các bạn. Bây giờ mình sẽ cấp nguồn qua máy nha các bạn. Máy sẽ tự kích nguồn nha. Rồi, chờ đợi có lên hình không nha các bạn. Rồi, lên hình nha các bạn. Vậy là main đó hoạt động nha. Ok các bạn ơi. Rồi bây giờ mình sẽ rút nguồn ra. Bây giờ mình sẽ gỡ cáp màn hình ra. Giờ mình sẽ vệ sinh cái keo tản nhiệt ra đi. Để mình vô keo mới luôn nha các bạn. Đây là cái tản nhiệt, mình cũng vệ sinh trên tản nhiệt cho sạch sẽ luôn. Mình sẽ tiến hành mình vô keo mới. Mình sẽ gắn cái tản nhiệt vào. Rồi sẵn đây mình kiểm tra cái cục pin CMOS này của khách còn hay không luôn. Nếu hết mình sẵn thay luôn các bạn. Pin CMOS khách hết luôn các bạn ơi. Nãy gấp nguồn vô là tự kích nguồn là các bạn biết rồi đó, là cục pin này hết rồi đó. Giờ mình sẽ tiến hành bỏ cục pin này ra. Bây giờ mình sẽ lấy pin mới mình thay vào. Pin mới mình cũng phải kiểm tra luôn nha các bạn, nhiều khi pin mới cũng có hết nha các bạn, tình trạng nó có nha. Mình đo thì cục pin này đã đủ 3V các bạn. Rồi pin này vứt đi. Xong. Giờ mình sẽ tiến hành gáp mainboard này lại vào máy. Mình cho mainboard vào nha. Ưu tiên cho các cổng vào trước nè. Lấy cục cáp ra. Coi nó còn dướng dướng cái gì nè. Cái lo mình gỡ ra rồi, mình chưa gắn vào. Sẽ gắn cái lo vào nha các bạn. Đây, lo. Ok, lo. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành cho cái main vào nè. Lấy dắt lo lên. Cáp chuột. Sẵn đây mình gắn luôn. Gắn cáp vô luôn. Gắn dắt lo vào. Rồi tất cả cáp này cũng gắn vô luôn. Xong mình sẽ gắn lại cái dắt nguồn luôn nhé anh em, cho lại vào đúng vị trí. Cáp màn hình, cáp này dễ hư lắm nha các bạn, nên nhẹ tay nha các bạn, để đúng vị trí các bạn hãy đẩy vô nha. Xong ở đây nó có móc nè, móc bảo vệ nè, mình móc lại cho đừng có hở vụ cáp đó. Cáp anten wifi gắn lại dây ken anten luôn. Xong ok. Giờ mình sẽ tiến hành cho cái quạt vào. Bắt đầu dặn ốc thôi anh em. Đây là dây cáp kích nguồn nè, mình gắn vào luôn. Xong.
Rồi tiến hành mình dặn ốc men nha. Đó, đây có dấu mũi tên nè, ốc men chỗ này một con ở dưới đây nè, ở dưới đây nhưng mà không có đế ốc, là không có gắn, chỉ gắn có một con ngay chỗ này các bạn ơi. Nói mình phải cũng dán tem nha các bạn. Cái tem thì các bạn đừng để ý ngày, thì có thể ngày hôm nay mình quay nhưng mà mình chưa có up liền được, mình sẽ gắn cái mặt đê vào. Đó, đây có cổng cáp nha các bạn, cáp DVD nè, rồi mất tiêu cái dắt cáp trên luôn, dắt cáp mình gỡ bên đây rồi. Mình sẽ cho cái cổng cáp này lòn vào lỗ này nha các bạn, các bạn nhớ lòn nha. Rồi lòn xong mình sẽ để vào đúng vị trí, mình nắn chỗ vào các ngàm ha. Giờ mình sẽ bắt hai con ốc ngoài cùng này trước cho nó cố định cái bản lề đừng bị gãy. Dặn ốc này luôn cho nó cứng luôn. Đây ba ốc ổ DVD, giờ mình dặn trước luôn để mình gắn ổ DVD vào luôn. Mình cho ổ DVD là vào luôn nha các bạn. Cáp DVD nè, giờ mình sẽ gắn cái cáp DVD nè, để cho vào đúng vị trí nha anh em. Rồi xong, khóa ngầm lại. Ở đây mình sẽ bắt ốc luôn, mình tự tin là men này đã hoạt động ok rồi, dưới cái tay của mình sửa, tự tin bắt ốc luôn, gắn bằng phím luôn. Bây giờ mình sẽ cấp nguồn vào nha, mình sẽ kích nguồn, men lên hình nha các bạn. Bây giờ mình sẽ vô BIOS nè, mình chỉnh thời gian ra luôn. Vấn đề thời gian này các bạn cũng đừng có quan tâm nha, tại nó chỉ là thời gian hiện tại so với mình thôi, nhưng mà với các bạn đang xem thì không phải cái thời điểm này. Qua chế độ SATA không biết này chỉ có AHCI và Disable thôi. Apply. Máy vậy đang Windows vậy là tương đối là ok các bạn. Máy không lên hình thì mình sửa đã lên hình vậy là ok lắm rồi. Cảm ơn chân thành, cảm ơn các bạn đã xem. Nếu các bạn xem kênh của mình thấy hữu ích thì nhớ cho mình xin một like, còn bạn nào chưa đăng ký kênh thì nhớ nhấn đăng ký kênh và ủng hộ mình. Và các bạn đừng quên nhấn vào hình quả chuông thông báo để nhận những video mới của mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Chúc các bạn thành công. Bye bye. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành chở vô Win rồi tắt đi và mình gáp lại máy hoàn chỉnh thôi. Rồi mình sẽ test lại toàn bộ bàn phím, pin và màn hình này khỏi test rồi, một sọc chỉ vậy ha các bạn. Trong thời gian chờ đợi load Win nè, Win này nó còn chạy chế độ cứng nên rất là lâu. Máy này chưa nâng cấp lên ổ SD. Bây giờ mình sẽ gáp lại máy hoàn chỉnh luôn.